Màn trình diễn gây ức chế nhất Miss Universe 2020 gọi tên Cambodia, sợ lọ mò hoặc liệu có đăng quang. Đại diện đến từ Cambodia xạ dĩ tạ dẹt đang khiến nhiều người bực bội vì có một màn thể hiện lê thê trên sân khấu bán kết Miss Universe 2020. Bán kết Miss Universe 2020 đã được diễn ra vào lúc 6 giờ ngày 15 tháng 5, theo giờ Việt Nam. Chỉ còn một ngày nữa thôi, đêm phải nổ của cuộc thi sắc đẹp danh giá nhất hành tinh sẽ được diễn ra và chủ nhân chiếc vương miện thứ 69 sẽ được xướng tên. Fan sắc đẹp trên khắp thế giới đang vô cùng mong ngóng giây phút này. Khánh Vân đại diện Việt Nam tại Miss Universe 2020 đang có phong độ ổn định và màn thể hiện xuất sắc. Tại đêm thi bán kết với 2 phần thi, Khánh Vân đã khiến nhiều người phải vỡ òa khi xuất hiện đầy tự tin. Khán giả Việt có quyền hy vọng Miss Universe Việt Nam 2019 sẽ thực sự làm nên chuyện tại đêm chung kết sắp diễn ra tới đây. Tại đêm thi bán kết vừa qua, nhiều đại diện các nước cũng đã có những màn thể hiện tuyệt vời. Thế nhưng bên cạnh đó, có những phần thi đem lại cho khán giả không ít sự khó chịu. Và màn trình diễn ức chế nhất tại bán kết Miss Universe 2020 đã gọi tên đại diện của Cambodia. Nhiều người nhận xét rằng, đại diện Cambodia trình diễn khá yếu và bước đi chậm chạp, có phần câu giờ. Theo kịch bản, mỗi hoa hậu khi trình diễn trên sân khấu chỉ có khoảng thời gian 1 phút, thế nhưng xạ dĩ tạ dẹt lại chiếm sàn diễn gấp đôi thời gian quy định. Đã có khá nhiều ý kiến về phần trình diễn của cô. Thế nhưng fan sắc đẹp của Cambodia tin tưởng rằng, chiếc vương miện thứ 69 của Miss Universe sẽ dành cho xạ dĩ tạ dẹt. Và fan hâm mộ nước này đặt cho màn mặt của xạ dĩ tạ dẹt là sờ lò mó mắt. Dẹt xạ dĩ tạ năm nay 25 tuổi, sinh ra ở Phnom Penh là đại diện mạnh nhất là Cambodia gửi tới Miss Universe. Mặc dù không có lợi thế về chiều cao, thế nhưng xạ dĩ tạ mang vẻ đẹp hiện đại và cá tính nhưng vẫn không kém phần đáng yêu. Đại diện Cambodia thông thạo tiếng Anh lẫn tiếng Khmer. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi video clip. Nếu hay, quý vị hãy chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ kênh càng ngày càng phát triển. Xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều.